So now I'm going to move back to the different factors in a college decision. So the second thing I'm going to talk about is admissions tests. So this is the SAT, the ACT, SAT subject tests, etc. Và bây giờ chúng ta sẽ quay lại những yếu tố mà trường đại học cân nhắc khi mà tuyển chọn ứng cử viên, và đó là những cái test đầu vào. Thì những cái test thông dụng nhất đó là SAT, ACT và SAT subject test. So there's a common misconception when it comes to SATs. Whenever you hear talk about college, all you hear is SATs. You hear parents making students take their SATs 12 times. You hear that it's the only thing that you should do. But I am here to reiterate that it is one factor in the college decision. It is an important factor, but it is only one factor. Và một cái định kiến sai lầm mà nhiều người có đó là SAT là tất cả mọi thứ khi mà apply vào một trường đại học. Cần phải lấy cái SAT này 10-12 lần cho đến khi có kết quả tốt nhất, và người ta chỉ nhìn chăm chăm vào cái điểm này. Và đây là một định kiến sai, bởi vì như chị Minh Thu đã nói rằng trường đại học quan tâm đến rất nhiều thứ về những cái ứng cử viên, chứ không phải là chỉ là điểm SAT. As an example, I have a friend who got an 1800 and she got accepted into Johns Hopkins. And then I had a friend who got a 2370 and she did not get into Columbia. Ví dụ là chị Minh Thu có một người bạn là chị SAT chỉ có 1800 nhưng mà được nhận vào Johns Hopkins, trong khi một người bạn khác thì SAT 2370 và không vào được Columbia. Alright, so on to the tests themselves. So the most common is the SAT. And the SAT is it's usually, I think it's a 3.5-hour test, and it's split into 3 different sections. The critical reading, which is where it's a reading comprehension, math, and then writing. Và đầu tiên là cái test SAT, thì tất nhiên mọi người đều biết đây là cái test phổ biến nhất, và thường thì nó sẽ kéo dài khoảng 3 tiếng rưỡi đồng hồ và được chia làm 3 section khác nhau. Đó là phần đọc hiểu, phần toán và phần viết. Each section is only 25 minutes. Mỗi phần thì chỉ kéo dài khoảng 25 phút. So if you're not good at keeping going for a long time, the SAT may be a good option for you. Vậy nếu như mà bạn không có tốt trong việc là làm một bài test trong thời gian cực kỳ dài thì bạn nên chọn SAT. And the SAT has a lot of focus on vocabulary and on grammar and on English. So if you're good at this, the SAT would be a good option. Và SAT tập trung rất là lớn vào cái từ vựng tiếng Anh, về khả năng đọc hiểu tiếng Anh, nên là nếu như bạn giỏi về phần này thì chúng ta nên chọn SAT. However, if you're not very into English and this does not look appealing to you, the ACT is another option. Nhưng mà bên cạnh đó, nếu như bạn không thuộc vào những cái loại người này và không phải là quá giỏi trong môn Anh văn thì bạn có thể chọn ACT. Colleges do not prefer the ACT over the SAT or vice versa, so you don't have to worry about that. Những trường đại học thì không có thích SAT hơn hay là ACT hơn, nên là chúng ta có thể chọn trong cả hai cái đều không sao. So the ACT is split into 4 different sections, so math, English, critical reading, and there's also a science section. Ngược lại với SAT thì ACT được chia làm 4 phần khác nhau, đó là toán, Anh văn, phần đọc hiểu và còn có một phần khoa học. So unlike the SAT, the ACT, each section is 45 minutes to 1 hour. Và khác với SAT thì mỗi phần của ACT kéo dài từ 45 phút đến 1 tiếng. So the ACT has a lot more focus on math and on science. So if you hate vocab, if you hate English, the ACT might be a better option. Và ACT thì tập trung hơn rất nhiều vào phần toán và khoa học, nên là nếu như bạn không có thế mạnh vào môn Anh văn và không thích học quá nhiều từ vựng thì chúng ta nên chọn thi ACT. And apart from the SAT and the ACT, most colleges require that you submit SAT subject tests. Và ngoài SAT và ACT thì đa số các trường đại học đều yêu cầu thí sinh phải có điểm SAT subject test. So these are 1-hour long tests, and they focus on one specific subject. So for example, maths or chemistry or United States history. Và đây là những bài test kéo dài 1 tiếng và chúng tập trung vào một môn chuyên ngành, ví dụ như là lịch sử hoặc là khoa học hoặc là hóa. Most schools require you to submit 2 different subject tests. Apart from Georgetown, which is the only school I know of, they require 3 different subject tests.
đa số tất cả những trường đại học đều yêu cầu chỉ có mỗi thí sinh mỗi thí sinh lấy 2 cái và SAT subject test, và chị Minh Thu chỉ biết đúng một trường đại học, đó là trường đại học Georgetown, thì họ yêu cầu đến 3 SAT subject test. So to prepare for these admissions tests, it's important to have books to prepare for them. So the most common and the most useful by far to prepare for the SAT is the official SAT guide. So this is written by the College Board, so it is official. Và điều quan trọng khi mà chúng ta đang chuẩn bị cho những bài test này là chúng ta phải có những cái tài liệu để hướng dẫn chúng ta làm sao để làm những bài test một cách tốt nhất. Và tài liệu mà thường được mọi người sử dụng và đáng tin cậy nhất đó là tài liệu chính thức của SAT Guide, được phát hành bởi College Board, đó là những người mà họ làm ra cái bài test này. So it looks like this. You've probably seen it before. Và đây là cái hình của quyển sách hướng dẫn, và tất nhiên là chắc rất là nhiều bạn đã nhìn qua được cái quyển này rồi. And apart from the SAT study guide, if you're not able to get that, there are 2 companies that help with test prep, the Princeton Review and Barron's. Và ngoài cái quyển tài liệu hướng dẫn chính thức của SAT, nếu như bạn không có được cái quyển này thì cũng có thể mua những tài liệu của Princeton Review hoặc là Barron's. Đây là những công ty chuyên về luyện những bài thi test và cũng rất là uy tín. Okay, so just some tips surrounding practicing for admissions tests. The first thing, I can't stress this enough, is practice. That is the best you're going to get. No matter how many tutors you get, if you don't practice, you're not going to do well. Và đây là một số lời khuyên mà chị Minh Thu có thể list ra về việc làm sao để làm tốt trong những cái bài thi đầu admissions. Đó là đầu tiên chúng ta phải luyện tập và luyện tập. Không có một cái đường tắt nào hết, và càng luyện tập nhiều thì chúng ta sẽ càng tốt hơn. And the other thing when you're practicing is you should time yourself. So if a section is meant to take 25 minutes, get out a timer and time 25 minutes and see if you go over. Và một điều quan trọng nữa là chúng ta phải canh thời gian khi làm bài. Nếu như một cái phần nào đó có quy định là chỉ được làm trong 25 phút thì tốt nhất là nên có một đồng hồ bấm giờ và canh xem coi chúng ta có làm đúng thời gian quy định hay không. And lastly, if you're taking the SAT or the ACT and you're taking it again and again and again and you're not getting better, stop. I would say, as a rule of thumb, don't take an admissions test more than 3 times. Và cuối cùng là có nhiều bạn thì lấy thi lại những bài thi SAT và ACT rất là nhiều lần. Tuy nhiên một lời khuyên chân thành của chị Minh Thu đó là nếu như khi chúng ta lấy những cái bài thi này và kết quả sau mỗi đợt thi chúng ta không có tiến bộ nhiều thì tốt nhất là hãy dừng lại sau 3 đợt thi.